chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc những cái chiếc ô dù dễ thương xinh xắn như thế này để các bạn có thể là trang trí ha. Ở đây là mình có thiết kế là để treo nhiều cái ô dù khác màu á các bạn, thì các bạn có thể là tham khảo ha. Ở đây là trơn nè, ở đây là có cái đồ treo, thì các bạn có thể là làm móc khóa như thế này rất là dễ thương nè các bạn, hoặc là các bạn có thể là chụp hình cho những cái bé búp bê hoặc là thú bông rồi đó, rất là xinh xắn luôn ha. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu dù này nha. Nếu mà các bạn yêu thích á, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc nha. Các bạn sẽ chuẩn bị cho mình một ít len sợi ha, và tùy theo cái kích thước ô dù mà các bạn mong muốn thì các bạn sẽ tăng cái size kim hoặc là giảm cái size kim nha. Ở đây là mình sẽ sử dụng kim 2.0mm cho cái miêu cô tông này các bạn, thì nó ra được cái size này. Còn nếu mà các bạn thích cái size nó to hơn xíu thì các bạn sẽ tăng lên thành 2.5 hoặc là 3 nha. Rồi các bạn chuẩn bị cho mình thêm một cái tăm bông như thế này nè các bạn, để chúng ta làm cái đồ cầm của cây dù ha, và kéo cắt len với lại kim khâu len. Các bạn chuẩn bị cho mình một ít keo nến để mà mình dán cái phần cái cây này kết nối với lại cái ô ở phía trên nha. Bây giờ các bạn sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn, chúng ta sẽ đưa kim móc vào vòng tròn, kéo len qua, móc lên một mũi móc xích. Bây giờ các bạn sẽ móc vào vòng tròn này 8 mũi móc đơn, 1 2 3 4 5 6 7 8. Sau đó các bạn sẽ kéo vòng tròn này cho nó khít lại, và chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên, kết thúc hàng móc thứ nhất. Hàng móc thứ hai các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, đâm kim vào cái chân móc đầu tiên, móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. Mình gọi mũi móc đơn là mũi ít ha các bạn. 2 mũi móc đơn cùng một chân thì mình sẽ gọi là mũi V ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc vào cái chân thứ hai một mũi V, và lặp lại như thế đến cuối hàng, mỗi chân một V. Móc đến cuối hàng các bạn cũng sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên, kết thúc hàng móc thứ hai. Lên hàng móc thứ ba các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, đâm kim vào cái chân móc đầu tiên, móc 1 ít, đâm kim vào chân móc thứ hai, móc 1 V. Các bạn sẽ lặp lại cái cụm ít V này đến cuối hàng. Chân kế bên mũi ít, chân kế tiếp mũi V, ít V đến cuối hàng. Móc đến cuối hàng các bạn sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này, kết thúc hàng móc thứ ba. Lên hàng móc thứ tư với một mũi móc xích, các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên, móc 1 ít, chân móc thứ hai móc 1 ít, chân móc thứ ba móc 1 V. Như vậy là các bạn sẽ móc là 2 ít 1 V, lặp lại cái cụm này đến cuối hàng. 1 ít 1 ít 1 V. Mình sẽ gặp lại khi các bạn móc đến cuối hàng. Kết thúc hàng móc thứ tư các bạn sẽ trượt mũi và chúng ta kết thúc hàng. Lên hàng móc thứ năm với một mũi móc xích, đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc 1 ít, chân móc thứ hai móc 1 ít, chân móc thứ ba 1 ít, chân móc thứ tư các bạn sẽ móc 2 mũi, một mũi V nha, là 2 mũi móc đơn của một chân. Như vậy là chúng ta sẽ lặp lại cái cụm này 3 ít 1 V đến cuối hàng. 1 ít 1 ít 1 ít và 1 V. Các bạn móc tương tự như thế đến cuối hàng. Kết thúc hàng móc thứ năm các bạn sẽ trượt mũi. Bây giờ hàng thứ 6 7 8 các bạn sẽ móc mỗi chân một mũi ít ha. Các bạn móc lên một mũi móc xích, móc hàng thứ 6, đâm kim vào chân đầu tiên, móc 1 ít, chân thứ hai 1 ít. Tương tự những chân khác các bạn sẽ móc đến cuối hàng, và chúng ta kết hàng, kết thúc hàng móc thứ 6 tới hàng móc thứ 7. Mình sẽ gặp lại các bạn khi các bạn móc những mũi móc ít đến hàng móc thứ 8 nha. Mình đã móc tới cuối hàng móc thứ 8 rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ làm cái hàng viền cuối cùng. Các bạn móc lên cho mình một mũi móc xích, đâm kim vào cái chân móc đầu tiên,
móc một mũi móc đơn. Chân móc thứ hai các bạn sẽ móc 2 mũi trượt cùng một chân, một mũi trượt, mũi trượt thứ hai. Chân móc thứ ba các bạn sẽ móc một mũi móc đơn. Chân móc thứ tư các bạn sẽ móc một đơn, 2 xích và một đơn. Rồi như vậy ha các bạn, một cụm như thế này các bạn sẽ lặp lại đến cuối hàng luôn. Bây giờ mình sẽ đọc cho các bạn thêm một lần nữa ha. Bây giờ các bạn sẽ móc vào cái chân móc kế bên, là coi như là chân móc đầu tiên đi. Một cụm là gồm 4 chân móc mà. Bây giờ móc một đơn. Chân thứ hai các bạn sẽ móc 2 mũi trượt. Chân thứ ba các bạn sẽ móc một đơn. Chân thứ tư các bạn sẽ móc là một đơn, 2 xích và một đơn. Đó các bạn, nó có cái độ nhô lên á. Và bây giờ mình làm cho các bạn một lần nữa rồi các bạn sẽ móc tới cuối hàng luôn ha. Một đơn, 2 trượt cùng một chân. Chân kế tiếp một đơn. Chân tiếp theo một đơn, 2 xích và một đơn. Rồi các bạn móc đến cuối hàng. Mình đã móc tới cuối hàng nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi và chúng ta sẽ cắt len nha. Rồi các bạn kéo nó lên, rút chặt nó lại, lấy cái kim khâu len ra, chúng ta sẽ giấu cái cọng len thừa này đi. Các bạn sẽ xỏ qua cái chân móc mà chúng ta vừa mới trượt á, các bạn đưa nó xuống phía dưới. Rồi bây giờ các bạn sẽ luồn ở dưới này nè. Mình móc hơi chật tay các bạn, cái mũi móc nó khít á, cái dấu cái cọng này nó cũng khó hơn nữa nè. Rồi đưa nó vô cái chân mũi móc đơn này đi, kéo nó ra, rồi chúng ta sẽ cắt len ha. Rồi bây giờ cái chỗ này các bạn kéo nó lại đi, rồi chúng ta cũng cắt nó luôn. Bây giờ bạn nào mà không có làm cái móc khóa này nè, đó, móc khóa này nè, thì các bạn cứ việc là tháo cái này ra, tháo cái đầu này ra. Đó, rồi các bạn tháo một đầu ra ha. Xong rồi các bạn sẽ móc giống cho mình hàng thứ nhất với hàng thứ hai của cái này, tức là hàng đầu là 8x, hàng thứ hai là 8v đó các bạn. Sau đó là các bạn sẽ đưa nó lên nè, cái này mình để mặt dưới nha. Rồi các bạn sẽ lấy keo nến á, các bạn sẽ cố định lại cái chỗ này cho mình. Đây, bây giờ mình sẽ cố định trước luôn đi, tại vì một lát nữa khi mà mình làm cái kia mình cũng sẽ cố định lại cái này nè các bạn. Đó, cho nó khô xíu đi các bạn. Rồi sau đó là các bạn sẽ bắn keo xung quanh. Các bạn đợi cái này cho nó khô nè, để cho cái miếng này với cái này nó kết dính lại với nhau. Sau khi mà cái keo này nó khô thì các bạn sẽ bắn keo ở xung quanh chỗ này, đưa keo nó vô, xong rồi các bạn sẽ đưa nó vô phía trong này nè. Đó, rồi các bạn sẽ đưa cho nó lòi lên như thế này nè, cho nó kiểu cho nó đẹp ha, hoặc là khỏi cũng được nữa. Rồi các bạn ịnh lên thôi, rồi các bạn đã hoàn thành rồi đó. Còn như mình nè, bây giờ mình sẽ để nó ở đây nha. Bây giờ cái chỗ này mình sẽ quấn nó lại luôn đi nè. Ở đây nó phù ra thì các bạn bóp cho nó đừng có phù ra nữa.
Rồi bây giờ các bạn sẽ làm này cho mình nè, quấn đó. Rồi bây giờ các bạn sẽ bắn keo ha. Rồi, giờ chúng ta sẽ cắt bỏ cái đoạn len này. Ở như vậy là mình làm xong cái phần dưới rồi đó. Rồi kỹ hơn nữa, các bạn sẽ bắn keo thêm một ít nữa ở đây. Rồi cái mình sẽ đó. Đó các bạn, như vậy là nó không có bị xúc. Rồi mình để một bên đi ha. Bây giờ các bạn sẽ làm cái phần trên. Đây, làm cái phần này nè. Để chúng ta dễ dàng chúng ta xỏ cái khoen này vô nha. Các bạn sẽ chừa cho mình ra đoạn len như thế này. Các bạn móc cho mình khoảng 8 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8, kéo len ra. Rồi các bạn sẽ cắt len. Bây giờ chúng ta sẽ xỏ hai cái cọng này vô phía trong này luôn nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ đưa này xuống. Rồi giờ các bạn sẽ cắt sẽ cột nó lại. Cột nhiều lần đi các bạn. Rồi bây giờ các bạn sẽ cắt nó mà chừa lại nha, chừa lại một ít như thế này nè. Rồi bây giờ các bạn sẽ chấm hai đôi bên đây nè. Rồi các bạn đưa cái này vô. Đó, mình kỹ như vậy á, để cho nó cứng cái này nè các bạn. Xong rồi á, các bạn sẽ bắn keo cái chỗ này. Rồi sau đó là các bạn sẽ để nó vô chính giữa. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành rồi đó các bạn. Rất là dễ dàng phải không? Bây giờ các bạn móc nhiều màu để chúng ta có thể là trang trí, hoặc là các bạn có thể làm trang trí phòng cũng được nè. Mình treo á các bạn, mình xỏ cái dây dài á, cái mình treo từng cái vậy nè, giống như ở phía bên ngoài mà người ta treo mấy cái cây dù mà người ta để chụp hình á. Mình thì làm ở nhà thì các bạn treo nhiều màu như thế này nè thì nó cũng rất là dễ thương luôn á. Nếu mà bạn nào nhà có vườn nhỏ nhỏ các bạn treo như thế này và các bạn làm cái sợi cô tông hoặc là sợi dệt đó thì nó sẽ bền hơn ha. Còn cái này là mình làm trong nhà thôi, decor trong nhà, hoặc là các bạn làm móc khóa gì á thì các bạn xài len á thì nó sẽ dễ móc thôi, chứ đẹp á thì mấy cái kia nó cũng đẹp như cái này thôi ha các bạn. Mình chúc các bạn ai cũng sẽ móc thành công cái ô dù này nha. Nếu mà các bạn móc thành công á, các bạn nhớ tặng hình cho mình ha, tặng hình cho Mimi Handmade nha các bạn. Và ở đây nè, các bạn cứ lấy cái khoen này các bạn xỏ qua thôi. Còn nếu mà các bạn không xỏ thì các bạn treo cái này thì nó rất là tiện rồi. Mình hướng dẫn cho các bạn như vậy thì nó sẽ dễ dàng cho các bạn trang trí hơn nè, dễ thương quá. Hoặc là những cái thú bông á các bạn móc cho mấy cái em thú đó rồi cái mình chụp hình cho mấy em rất là dễ thương.
Vậy là mình sẽ kết thúc video này tại đây ha. Mình cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu ô vuông này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau nha. Bye bye.